Ngay từ buổi đầu của nền văn minh nhân loại, đạo đức đã được ca ngợi như một giá trị cốt lõi, một chuẩn mực để phân định đúng sai, thiện ác. Nhưng liệu đạo đức có thực sự cao quý như chúng ta vẫn tin? Hay đó chỉ là một khái niệm được tạo ra để kiểm soát và định hướng hành vi con người theo những mục tiêu sâu xa? Friedrich Nietzsche, nhà triết học vĩ đại của thế kỷ 19, đã thách thức khái niệm này khi gọi đạo đức là đạo đức của nô lệ, một hệ thống được tạo ra để bảo vệ kẻ yếu và trói buộc kẻ mạnh. Trong khi đó, Sigmund Freud cho rằng đạo đức không phải là sự lựa chọn tự nguyện, mà là một phần của siêu ngã, bị xã hội cấy ghép vào tâm trí mọi người từ khi còn nhỏ. Câu hỏi đặt ra ở đây là, đạo đức có phải là một giá trị thực sự, hay chỉ là một lớp mặt nạ được đeo lên để che giấu những bản năng nguyên thủy của con người? Trong các thời kỳ khác nhau, những hành vi từng được coi là đạo đức lại trở thành phi đạo đức và ngược lại. Vì vậy, đạo đức không bất biến. Từ thời Trung Cổ, sự phục tùng giáo hội được xem là đức hạnh. Nhưng ngày nay, sự phản kháng và đòi quyền tự do lại được ca ngợi. Ở một số nền văn hóa xem hy sinh vì tập thể là đạo đức, nhưng trong các xã hội bây giờ, quyền cá nhân được đặt lên hàng đầu. Liệu đạo đức là một giá trị thiêng liêng, hay chỉ là công cụ được tạo ra để định hướng hành vi theo lợi ích của một nhóm người? Một thế giới sơ khai, nơi con người không có ngôn ngữ, không luật lệ, và không có bất kỳ khái niệm nào về đúng hay sai. Đạo đức, như chúng ta biết ngày nay, không phải là một thứ gì đó đã tồn tại từ lúc con người xuất hiện. Nó là một sản phẩm của sự tiến hóa, được xây dựng bởi nhu cầu sinh tồn và phát triển của loài người. Trong tự nhiên, các loài động vật không có khái niệm về đạo đức. Chúng chỉ có bản năng ăn, sinh tồn, sinh sản. Nhưng khi con người bắt đầu sống thành bầy đàn, bản năng thôi chưa đủ. Sự tồn tại của cộng đồng yêu cầu một trật tự, một hình thức ứng xử để giảm thiểu xung đột và bảo vệ lợi ích chung. Ví dụ như việc chia sẻ thức ăn không bắt nguồn từ lòng nhân đạo, mà xuất phát từ nhu cầu giữ hòa khí nhằm duy trì sự ổn định trong nhóm. Những hành vi lặp đi lặp lại, được cộng đồng chấp nhận và khen thưởng, dần dần trở thành chuẩn mực. Đây chính là khởi đầu của khái niệm đạo đức, không phải từ những nguyên tắc trừu tượng, mà từ nhu cầu thực tế để tồn tại. Khi các cộng đồng nhỏ phát triển thành xã hội, quyền lực xuất hiện. Và khi quyền lực xuất hiện, đạo đức từ một tập hợp các thỏa thuận bất thành văn dần trở thành công cụ được định hình bởi kẻ mạnh để duy trì trật tự theo ý muốn của họ. Người cai trị không chỉ kiểm soát tài nguyên mà còn kiểm soát ý thức. Đạo đức khi đó trở thành một hệ thống được thiết kế để bảo vệ lợi ích của tầng lớp thống trị. Ví dụ như, trong thời kỳ phong kiến, sự trung thành tuyệt đối với vua chúa được coi là đức hạnh, trong khi phản kháng lại bị găng mác phi đạo đức. Vậy đó thực sự là đạo đức, hay chỉ là cách để bảo vệ quyền lực của kẻ đứng đầu? Tôn giáo cũng đóng một vai trò quan trọng trong việc tạo ra và củng cố khái niệm đạo đức. Các tôn giáo lớn như Thiên Chúa giáo, Hồi giáo và Phật giáo đã mang đến những bộ quy tắc ứng xử rõ ràng, từ đó tạo ra cảm giác rằng đạo đức là thứ thiêng liêng và bất khả xâm phạm. Nhưng liệu điều này có thực sự vì lợi ích của con người, hay chỉ là một cách khác để duy trì quyền lực của các tổ chức tôn giáo? Mặc dù thường được gắn với tính thiêng liêng và bất biến, đạo đức thực tế lại liên tục thay đổi theo thời gian, phản ánh sự biến đổi của xã hội và các thế lực chi phối nó. Ví dụ, trong thời kỳ cổ đại, việc sở hữu nô lệ được coi là hợp đạo đức, nhưng ngày nay nó bị xem là tội ác chống lại nhân loại. Ngược lại, những hành vi như đấu tranh cho quyền bình đẳng, từng bị xem là phản đạo đức, giờ đây lại được tôn vinh như biểu tượng của sự tiến bộ. Tuy nhiên, mâu thuẫn về đạo đức vẫn luôn tồn tại giữa các nền văn hóa. Điều gì được coi là đạo đức ở một nơi có thể bị xem là phi đạo đức ở nơi khác. Ví dụ, trong một số nền văn hóa, việc bảo vệ danh dự gia đình có thể biện minh cho những hành vi bạo lực, nhưng ở các nền văn hóa khác, điều này hoàn toàn không thể chấp nhận. Vì vậy, đạo đức không phải là một chân lý bất biến, mà là sản phẩm của lịch sử, quyền lực và nhu cầu sinh tồn. Nhưng liệu những giá trị này có thực sự phản ánh bản chất tốt đẹp của con người, hay chúng chỉ là một lớp vỏ bọc, một cách để che giấu những động cơ ích kỷ ẩn sâu bên trong? Đây là câu hỏi chúng ta cần tiếp tục suy ngẫm. Khi nhìn vào các nền văn hóa khác nhau, rõ ràng rằng đạo đức không phải là một hệ thống bất biến. Nó thay đổi theo thời gian, bối cảnh và điều kiện xã hội. Ở Nhật Bản, tinh thần samurai đề cao danh dự đến mức họ sẵn sàng tự sát
nếu không bảo vệ được danh dự của mình. Nhưng trong xã hội phương Tây hiện đại, sự sống còn của cá nhân lại được coi trọng hơn danh dự tập thể. Một số nền văn hóa coi trọng sự hy sinh vì gia đình hoặc cộng đồng, trong khi đó, các xã hội phương Tây nhấn mạnh quyền tự do và lợi ích cá nhân. Sự khác biệt này còn mở rộng ra các chuẩn mực cụ thể. Trong các xã hội phương Tây, quyền phụ nữ được coi là biểu tượng của đạo đức tiến bộ, nhưng ở nhiều nền văn hóa bảo thủ, sự phục tùng của phụ nữ vẫn được xem là đạo đức truyền thống. Nếu đạo đức không đồng nhất trên toàn cầu, liệu nó có thể được coi là giá trị phổ quát, hay nó chỉ là sản phẩm của những hệ thống văn hóa và quyền lực khác nhau? Mâu thuẫn trong khái niệm đạo đức cũng thể hiện rõ giữa lợi ích cá nhân và tập thể. Trong thời chiến, việc xung phong ra trận thường được ca ngợi là đạo đức, nhưng đối với cá nhân, cái giá phải trả là sinh mạng của họ. Liệu hành động này thực sự cao cả hay chỉ là cách để tập thể khai thác cá nhân? Ngược lại, những kẻ đào ngũ, dù bị coi là phi đạo đức, lại hành động theo bản năng bảo vệ sự sống. Lịch sử đã ghi nhận nhiều trường hợp đạo đức tập thể được sử dụng để trừng phạt cá nhân. Các tòa án dị giáo trong thời Trung Cổ đã trừng phạt những người không tuân phục giáo lý, coi họ là phi đạo đức. Nhưng thực chất, đây có phải là bảo vệ đạo đức hay chỉ là củng cố quyền lực của giáo hội? Không phải mọi hệ thống đạo đức đều được tạo ra bình đẳng. Những người có quyền lực thường định nghĩa và áp đặt đạo đức để bảo vệ lợi ích của mình. Tôn giáo không chỉ mang đến những giá trị đạo đức mà còn biến chúng thành công cụ kiểm soát quần chúng. Giáo hội Trung Cổ từng sử dụng khái niệm đạo đức để hợp pháp hóa việc đóng thuế, tham gia chiến tranh thập tự chinh và đàn áp những người không tuân theo. Trong thế giới ngày nay, đạo đức đôi khi được sử dụng như một vũ khí chính trị. Việc can thiệp quân sự vào các quốc gia khác thường được biện minh là để bảo vệ nhân quyền, nhưng liệu động cơ thực sự có phải là đạo đức, hay đó chỉ là một cách để củng cố quyền lực quốc tế? Trong thời đại truyền thông và mạng xã hội, con người không chỉ sống để làm điều đúng đắn, mà còn phải trông có vẻ đúng đắn. Điều này tạo ra áp lực khổng lồ đè nặng lên mỗi cá nhân. Các phong trào tẩy chay, hay còn gọi là cancel culture, thường được biện minh là bảo vệ đạo đức, nhưng nhiều trường hợp, chúng chỉ là sự tấn công cảm xúc, biến đạo đức thành công cụ để hủy hoại cá nhân. Con người ngày nay không chỉ cố gắng làm điều đúng đắn, mà còn phải thể hiện rằng họ đang làm đúng đắn. Điều này khiến đạo đức đôi khi không còn là giá trị thật sự, mà chỉ là một chiếc mặt nạ để đáp ứng kỳ vọng xã hội. Đạo đức, dù được ca ngợi là giá trị phổ quát, thực tế lại mang trong mình nhiều mâu thuẫn và sự áp đặt. Nó có thể được dùng như công cụ để kiểm soát, hoặc là một hệ thống bị chi phối bởi quyền lực. Nhưng dù ở bất kỳ hình thức nào, câu hỏi lớn vẫn còn đó. Liệu đạo đức thực sự giúp con người sống tốt hơn, hay nó chỉ là một cách để con người tự kiểm soát nhau? Friedrich Nietzsche, một trong những triết gia gây tranh cãi nhất lịch sử, không nhìn nhận đạo đức truyền thống như một giá trị cao cả. Đối với ông, đạo đức không phải là một chân lý phổ quát, mà là một công cụ được thiết kế bởi những kẻ yếu để kiểm soát kẻ mạnh. Ông phân chia đạo đức thành hai dạng đối lập: đạo đức của nô lệ và đạo đức của kẻ mạnh. Những giá trị như khiêm tốn, hy sinh và tha thứ không phải là những biểu hiện của sự cao thượng, mà là đạo đức của nô lệ. Chúng được tạo ra để kìm hãm những cá nhân mạnh mẽ, những người dám sống thật với bản năng của mình, và để làm cho kẻ mạnh cảm thấy tội lỗi về sức mạnh của họ. Ngược lại, Nietzsche đề cao đạo đức của kẻ mạnh, sự sáng tạo, sức mạnh và ý chí tự do. Ông cho rằng đây mới là giá trị thực sự, giúp con người vượt qua mọi giới hạn và đạt đến sự vĩ đại. Sigmund Freud, nhà sáng lập phân tâm học, mang lại một góc nhìn tâm lý học sâu sắc hơn về đạo đức. Theo Freud, đạo đức không phải là sự lựa chọn tự nguyện, mà là một phần của vô thức, được xã hội cấy ghép vào tâm trí mọi người từ khi còn nhỏ. Freud gọi phần này là siêu ngã, superego, tiếng nói của xã hội bên trong mỗi cá nhân, buộc họ phải tuân thủ các chuẩn mực đạo đức dù không muốn. Tuy nhiên, siêu ngã này thường mâu thuẫn với bản năng tự nhiên của con người. Freud cho rằng bản năng, những khát vọng và ham muốn cơ bản luôn bị đạo đức xã hội đè nén. Sự đè nén này dẫn đến căng thẳng tâm lý, và đôi khi, những căng thẳng ấy bùng nổ thành hành vi mà xã hội coi là phi đạo đức. Đối với Freud, đạo đức không phải là một giá trị nội tại, mà là một sự áp đặt của xã hội để duy trì trật tự, đôi khi bất chấp sự thoải mái và hạnh phúc cá nhân. Khác với Nietzsche và Freud, chủ nghĩa thực dụng lại tiếp cận đạo đức theo hướng linh hoạt hơn. Theo chủ nghĩa này,
Đạo đức không phải là một chân lý bất biến, mà là một công cụ để đạt được kết quả tốt nhất trong từng bối cảnh. Một hành động có thể được coi là đạo đức trong một tình huống, nhưng lại trở thành phi đạo đức trong tình huống khác. Ví dụ, hy sinh một nhóm nhỏ để cứu lấy tập thể có thể được coi là đạo đức, dù nó vi phạm nguyên tắc không giết người. Điều này cho thấy rằng, trong thực dụng, đạo đức không nằm ở bản thân hành động, mà ở kết quả mà hành động đó mang lại. Nhìn chung, dưới lăng kính triết học, đạo đức không phải là một chân lý phổ quát, mà là một khái niệm linh hoạt, phản ánh những mâu thuẫn trong con người và xã hội. Nietzsche nhìn thấy trong đạo đức truyền thống một công cụ kiểm soát. Freud phát hiện ra sự áp đặt của xã hội lên vô thức cá nhân, trong khi chủ nghĩa thực dụng tập trung vào tính hiệu quả thay vì sự tuyệt đối. Điều này dẫn chúng ta đến câu hỏi, trong thế giới hiện đại, khi xã hội ngày càng phức tạp và các giá trị xung đột lẫn nhau, liệu khái niệm đạo đức truyền thống có còn phù hợp? Trong thế giới hiện đại, đạo đức không còn là khái niệm bất biến, mang tính thiêng liêng như chúng ta từng nghĩ. Với sự bùng nổ của truyền thông và công nghệ, đạo đức đã trở thành một khái niệm linh hoạt, thậm chí đôi khi bị thao túng và chi phối bởi các thế lực khác nhau. Một ví dụ rõ nét là cách truyền thông định hình nhận thức của công chúng về đúng sai. Thay vì chỉ cung cấp thông tin, truyền thông hiện nay thường tạo dựng nên các câu chuyện đạo đức để hướng dư luận theo một mục tiêu nhất định. Các chiến dịch bảo vệ môi trường hay nhân quyền, dù mang vẻ ngoài cao cả, đôi khi lại bị lợi dụng bởi các nhóm có lợi ích kinh tế hoặc chính trị. Liệu đạo đức trong thế giới hiện đại có thực sự là giá trị chân thực, hay chỉ là một công cụ để kiểm soát công chúng? Mạng xã hội, với tốc độ lan truyền chóng mặt, đã trở thành một môi trường lý tưởng để khuếch đại những chuẩn mực đạo đức tập thể. Một ví dụ điển hình là các phong trào Tay Chạy. Ban đầu, đây được coi là công cụ để phê phán những hành vi sai trái, nhưng ngày nay nó thường bị lạm dụng để công kích cá nhân hoặc tổ chức dựa trên cảm xúc bầy đàn. Nhiều trường hợp, những hành vi hoặc lời nói bị lên án lại được xét đoán mà không hề đặt trong bối cảnh cụ thể. Hậu quả là, thay vì tạo ra sự thấu hiểu và cải thiện xã hội, những phong trào này lại đẩy con người vào trạng thái lo sợ, không dám thể hiện ý kiến hoặc hành động trái chiều. Điều này khiến đạo đức, vốn dĩ là giá trị để thúc đẩy sự thấu hiểu, đôi khi trở thành công cụ của áp lực tập thể và sự loại trừ. Bên cạnh đó, trí tuệ nhân tạo AI đã đặt ra những thách thức mới đối với khái niệm đạo đức. Không giống như con người, AI không có lương tâm, cảm xúc hay nhận thức về đúng sai, nhưng lại được giao nhiệm vụ đưa ra các quyết định quan trọng. Một chiếc xe tự lái phải chọn giữa việc cứu người lái hay tránh gây tai nạn cho người khác. Làm thế nào để nó đưa ra lựa chọn? Những quy tắc đạo đức nào sẽ được lập trình vào AI và liệu chúng có phù hợp với tất cả các bối cảnh văn hóa xã hội? Ngoài ra, AI còn được sử dụng để giám sát và quản lý hành vi của con người. Vậy liệu điều này có xâm phạm quyền tự do cá nhân? Khi AI được các tập đoàn lớn sử dụng để tối ưu hóa lợi nhuận, liệu giá trị đạo đức có thể vượt lên trên lợi ích kinh tế? Và nếu con người, với tất cả sự phức tạp của mình, vẫn chưa thống nhất được về đạo đức, thì làm sao chúng ta có thể kỳ vọng rằng một cỗ máy vô tri sẽ làm tốt hơn? Một đặc điểm đáng chú ý của xã hội ngày nay là sự phân mạnh trong các giá trị đạo đức. Thế giới không còn chia sẻ một hệ thống đạo đức chung như trước đây. Những hành động được xem là đạo đức ở một nơi có thể bị coi là phi đạo đức ở nơi khác. Ví dụ như, việc ăn chay được ca ngợi vì bảo vệ động vật, nhưng với những người sống dựa vào chăn nuôi, điều đó có thể bị xem là sự đe dọa đến sinh kế của họ. Hơn thế nữa, thế giới hiện đại khuyến khích tự do cá nhân, dẫn đến việc mọi người tự định nghĩa đạo đức theo cách riêng. Một người từ chối tiêm vaccine vì cho rằng đó là quyền tự do cá nhân, nhưng hành động này có thể bị coi là phi đạo đức vì nguy cơ đe dọa sức khỏe cộng đồng. Sự phân mạnh này khiến chúng ta đặt ra câu hỏi, liệu xã hội có thể tiếp tục duy trì ổn định khi không còn một hệ thống đạo đức chung để định hướng hành vi của con người? Bên cạnh đó, đạo đức trong thế giới hiện đại không chỉ là một hệ giá trị, mà còn trở thành một áp lực tâm lý vô hình nhưng mạnh mẽ. Nhiều người không hành động vì tin vào giá trị đạo đức thực sự, mà vì muốn đáp ứng kỳ vọng của xã hội. Điều này tạo ra một hiện tượng mà chúng ta gọi là đạo đức giả, nơi mà hành vi chỉ mang tính biểu diễn thay vì xuất phát từ niềm tin bên trong. Trên mạng xã hội, việc cố gắng duy trì một hình ảnh đạo đức hoàn hảo có thể khiến nhiều người cảm thấy mệt mỏi và tự ti. Việc cố gắng trở thành một người đúng đắn trong mắt cộng đồng, dù ở đồi thức hay trên mạng,
đôi khi dẫn đến trạng thái căng thẳng và kiệt quệ về tâm lý. Liệu đạo đức trong hình thức hiện đại có thực sự giúp con người sống hạnh phúc hơn, hay nó chỉ là một gánh nặng khác trong cuộc sống ngày càng phức tạp? Tóm lại, trong thế giới ngày nay, đạo đức không còn là một khái niệm đơn giản hay bất biến. Nó phải đối mặt với sự thao túng của truyền thông, thách thức từ trí tuệ nhân tạo và sự phân mạnh của các giá trị xã hội. Thay vì trở thành một công cụ giúp cải thiện cuộc sống, đạo đức đôi khi lại biến thành áp lực tâm lý và phương tiện kiểm soát con người. Nhưng liệu có cách nào để định nghĩa lại đạo đức, biến nó thành một hệ thống giá trị thực sự phục vụ con người? Hay đã đến lúc chúng ta cần từ bỏ khái niệm này để tìm kiếm những giá trị khác thực tế hơn và chân thực hơn? Qua những gì mà Triết Tâm phân tích, chúng ta thấy rằng đạo đức, khái niệm từng được xem là cốt lõi của xã hội, thực chất không phải là một giá trị bất biến hay phổ quát. Nó thay đổi theo thời gian, văn hóa và quyền lực, phản ánh sự đa dạng trong nhận thức và các lợi ích xã hội. Đạo đức vừa là công cụ kiểm soát, vừa là gánh nặng mà mỗi cá nhân phải mang theo. Từ một mặt, nó giúp duy trì trật tự xã hội, nhưng mặt khác, nó có thể trở thành một hệ thống áp đặt, khiến con người bị giam cầm trong những chuẩn mực cứng nhắc và áp lực tu tập thể. Tuy nhiên, đạo đức không hoàn toàn là một sự lừa dối. Trong lịch sử, nó đã đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì trật tự và thúc đẩy sự phát triển xã hội. Nhưng trong bối cảnh ngày nay, khi xã hội ngày càng phức tạp và thay đổi nhanh chóng, liệu đạo đức truyền thống còn phù hợp? Có lẽ, thay vì chấp nhận một hệ thống đạo đức cố định, chúng ta cần xây dựng một hệ giá trị mới, linh hoạt hơn, cho phép con người sống chân thật với chính mình, nhưng vẫn duy trì sự hài hòa với cộng đồng. Việc thách thức mới định nghĩa đạo đức hiện có và không ngừng đặt câu hỏi về giá trị của nó là điều cần thiết để thích nghi với những thay đổi trong xã hội, công nghệ và nhận thức cá nhân. Hãy tập trung vào việc sống chân thực với chính mình, đồng thời học cách thấu hiểu và tôn trọng sự khác biệt của người khác. Hãy chọn sống không chỉ để tuân theo, mà để sáng tạo, không chỉ để phán xét, mà để cảm thông. Đạo đức, cuối cùng, không nằm trong những gì người khác áp đặt lên bạn, mà trong cách bạn chọn trở thành một phiên bản tốt nhất của chính mình, một cách chân thành và đầy ý nghĩa. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Triết Tâm. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và để lại bình luận bên dưới để chúng ta trao đổi nhé. Chúc bạn cùng gia đình thật nhiều sức khỏe.